nhớ rồng trâu tan thọ trồng phong dư trồng nhiệt trồng xí tên mì viên dầu thiết cho nụ sơ đờ cô do chia lâu nhiệt chữ câu lì sợ chế tờ nhiệt chỉ cho lừ chán nổ lúc đó rong xía trong là nhìn phong đỡ cánh cử mong cổ tê cho lừ trong cổ chiên cái o tụ sầu do tụ nụ tụ chân cho bỏ lâu trong cổ chiên cái o do ý ra đánh năng của chữ sĩ nhau họ lưu danh thon nạ Soptuang của cụ dòng trai tiết dầu tụ xía hình cho đến năng của bé yo hài chuồn dĩ tấn đề nọ để bé yo mô hài ua lộ ăn ký thiên lộ mong ê cụ của yo chế lo nhà chữ câu lì yo nhận cho lộ mong để si cho lộ ăn ký để yo mua trâu tuần xài sử dụng lâu nhận sư còn nữ yo nhận tàu rồng tiêm lia trâu cho dầu tàu cá nọ còn lại thì yo tàu tàu tuần xài sử dụng lâu của yo tàu nô tu chân cho bỏ lâu ít tuần xài của chân chế thiab nông lộ hành để bé của trâu tuần xài sử dụng lâu của tàu lò ba bé nhận cho lộ ăn ký nọ thiab muốn tàu tàu ra đan neng chỉ bỏ cá dược khía ra thư trâu nê sẽ đờ cho dầu tàu cá nọ bó chị cũng mua ở ra của cụ bỏ kia đã cụ không mua lọt khía trâu nê sẽ đờ sẽ lúc sẽ hơn đời của xa lì già cho bé cho lụa luôn này thầu xong chia ít chết cho bùa xa cho xa tay rồi giờ lì thầu lưu ót lì đờ cụ thiết cụ bao tu phong dư bé một số chua lọt chè tỏ đây na vang khẩu thầu bé tư yo lọt chè bé bỏ bé tuôn xài mong một lon chua lò lò một lò bé in đá to lợ tiếp lia xứ bé nó suốt cử thiết quan đá vỏ bên đá to tua cụ giờ hai trâu cụ giờ phong dư hai tìa chỉ giờ mua đá chi trâu chọn xài nợ lò giờ bé giờ ly khía một sai thầu bé kia sẽ chuột tù một gió khó chân đỡ bé bỏ tôn xài không nhận đua tà thế lọ á ta cụ bảo tiền lợi dân xa mua cho bé cho lùa cụ thế lý nô sẽ do lân tư ô lý già trâu lỡ chân xài tê cụ tìa do cụ lòng mua lại ua phê nọ từ do ô tu nâng phê nọ bé kia lò ngờ thế lý cho tệp lâu lỡ chân xài tên chua mang cho bố kế ta thế lợi cho lý kia chỉ dũa cờ thiết ít con chua thiết trình chia bé lò một chế của bên đây lợ cụ chỉ hay ít lo lù rồi cụ lâu tụ phong dư ta chỉ cụ chia lỡ thiết lần chia cụ để cụ cho bỏ bé sẽ đờ sĩ từ nhẹ sò nhẹ của mua xứ bé cho tụ lò một chế tí dạ ta chỉ nhẹ nhỏ nhẹ ta hồ chỉ thấy ít lo lù lò một tương để lòng lợ cụ mà cha xua hay lù rồi cụ cho phong dư nó và cha bố xua chỉ tới tua cụ thiệt và tí rong sai nó cụ bố trai chân mò nhung ấy thiệt hài chỉ tàu lù nên từ sai cụ xã lì cha thon tới mà cụ xã uốn nâng tuần nâng kia ta xin đờ cụ chưa hài lù rồi cụ cho phong dư lì ta xì cụ lúc xia mà bảo đi đu bé lo một chè rong lì khó cú hầu cụ xia mà lì dìa rù từ giờ lọt cho trẻ của mà lì hai lùn rõ rồi cụ cho phong dư bé lọt cho trẻ của dân ua tờ rồi cụ cho phong dư chỉ bố là hai ra nọ trâu lăng tư lì vì do hai trẻ nhỏ trả họ vừa chỉ mua lăng tư xả vừa cho xài nọ ua bọn nịa. The heinous story of Soptuang. There are countless stories to tell, so it is difficult to decide on which story to tell to the rising generation so that they may understand what we went through. Let me tell two accounts that I witnessed with my own eyes to illustrate to everyone my thoughts and feelings on the life of our young Hmong of that time period. During the beginning of 1977, perhaps around February, I went with 4 of my buddies to go fishing with poison at the meander of the Nrhiav River. When we were returning home, we saw 3 Hmong girls were on their way home from cutting bamboo shoots. They had only disappeared over the hills when we suddenly heard them scream for help from the foothills. I said to my friends, "Did something just happen to those girls over there? Let's run to go look." We ran as if running for our lives.
When we reached the area, we found 2 of the girls with their clothes torn off and muddied. I saw that they were embarrassed because we were young men. I asked if someone bad had done something. The girls answered that it was the Kulong, Thai people who lived around the Songtor refugee camp, who had done this evil to them. But due to our commotion and running to their rescue, the Kulong had run off. The girls' bamboo shoots had been scattered all over the road during the struggle. But the events were so traumatic that they did not even bother to gather the bamboo or even pick up their baskets. They refused to look at us as they rushed on ahead of us. I did not say a word to my 4 friends, but as we looked at each other, I could see that we were all struggling to fight back tears. As we continued home, everyone was slouched over, head bent, as of in shame of being so powerless, no one speaking and no one willing to break the silence. After a long duration of time, I finally raised my voice, but to my surprise, not a single sound came out. I carefully investigated and found that my chin was trembling uncontrollably. Can you guess as to what my thoughts were at that time? I had murderous thought in my heart at that moment. I did not say anything to my friends, but my heart was boiling. As we continued homeward, the anger in my heart began to dissipate slowly. Once we were almost home, I demanded that my friends not speak a single word of this to anyone, so that the girls would not be shamed and branded as being unworthy of being a wife. Kén cứ mong cầu tây ra lử trong cầu chiên cây ó, ra đan hưng và chữ sĩ nhớ hồ Soptuang trâu chọn Ntxhais Hmoob, rồi là sau li nó xứ ấy và trong đầu trâu cái lúc cha nhông là con bé, trong những tờ tấn đây nó do trong cầu chiên cây bé, ý ra đan hưng gì và chữ sĩ trâu của ý tu phong dư rồng nhớ hồ lưu dân thân nạt tới cho Soptuang, ấy bé mà lấy xin chi đùa và trong đầu.